Thanh niên đi sửa mạng giữa mùa Covid, phải đeo khẩu trang, đeo bao tay. Chỉ thị của bên tập đoàn. Cái mình đi học mình có học cái lớp mở module không? Không ai dạy mở module cả. Dạy chưa cái này. Đây. Chuẩn bị hết ra. Cái này hơi bị xịn sò đấy. Nhớ là ở trên kia là biết này. Dạ nó đo lúc nào bên em cũng đo cái quét cái tín hiệu á chị. Nó bị nhiễu là phải xử lý liền. Hơi bị xịn sò. Nhưng cái này nó không nhiễu cao, nhiễu vừa cái ngay cái ngưỡng à. Ôi bụi quá mà. Rồi con module này xài bụi quá. Chị chờ để lấy khăn này lau. Đem ra ngoài luôn đi, lau đi. Rồi mà đi đường mà thế bảo không đeo ở Hà Nội thì không đeo khẩu trang phạt Phạt luôn hả chị? không hả? Nhưng mà cái đó ai bắt ta, ai phạt mình? Mấy người công an phường á hả? Ở đây chưa thấy nha. Hiện tại thì ở trên em ngay châu Bi Mỹ Phước 3 đấy, thì mấy cửa hàng quán bán hàng ăn á thì bên đó người ta vận động đóng cửa. Bây giờ thì nó bắt đóng cửa à? Vâng. Cửa rồi. Đẹp nên nè. Đẹp liền. Quên Good good. quên đem cái cỏ đi. Chắc nó bụi quá trong này. Sáng nay đi nó nói là Metro nó phạt khẩu trang 90.000 một hộp, cuối cùng chạy ra xếp hàng đông lắm, cuối cùng không cách nào không làm. Hết hàng. Nếu qua nó mua được Vâng. nhưng mà chỉ bán là khoảng 1 tiếng thôi. 90.000 một hộp. Nhưng 2 cái nghìn hộp đây đó. Không mua hả? Em mới mua hộp 350 đấy. Nay toàn mấy trăm ngàn hộp. Người phân tích. Nếu mà khả năng mai cái kia nó là bao nhiêu? Phân tích con này xem nào. Có học hành mẹ gì đâu phân tích. Này là bộ tản nhiệt này. Chỉ biết bộ tản nhiệt này, tụ này, IC này, phải không ta? Mấy anh giáo sư đầu ngành này mấy Cái này là của VNPT các bạn nha, không phải là của Trung Quốc đâu nhé. Đấy, thương hiệu VNPT đây, bo mạch này. kỹ sư đầu Còn ngành linh kiện thì linh kiện của VNPT đó nha, ngon lắm. Nó bị xì hao cái đầu này, nó bị nhiễu chỗ đâu. chắc bụi quá. Bụi quá mà. Hai đầu khác, hai đầu con nét khác. Các bạn đi làm mùa dịch thấy bọn mình trang bị kỹ không? Đó. Đeo khẩu trang à? Đeo khẩu trang này, găng tay xài một lần này, đó. 2 lần à? Một lần thôi, vứt. 2 lần biết được nào. Hôm qua đem về để chạm anh tưởng đâu 3 con sâu chứ. Đang sao ba con sói à? 3 con sói. Đó, mình hãy bảo vệ mình và cộng đồng đi. Bảo vệ mình và cộng đồng đi. Là bây giờ không? Rồi, lên nắp thử cái nào. Rồi gắn luôn đi, không được cũng phải 2 cái không khác công. Gắn luôn à? Ừ. Gắn luôn. Chơi một lần một. Gắn luôn thì gắn luôn, mình đâu có sợ. Chơi luôn. Nào, cái này xong mà nó đen dữ rồi. Để trong ngoài sao mà Phải. Cái này mới 2. trong này sao mà nó bụi dữ vậy ta? Ở đây là lắp camera. Đây phòng kín mà sao nó Camera. kín mà sao nó bụi dữ gì nhỉ?
Vậy con modem này mới gắn, con modem của chị hư rồi. À thế à? Con chị bữa cúp điện, sốc điện sao hư rồi. À. Riêng đối với VinPT thì hư modem sẽ đổi modem khác. Luôn. Không mất phí. Không có mất phí đồng bạc nào cả. Tôi biết của mình, tôi biết của cậu đây. Của tớ đấy. Ô, mình lấy cho cậu mà. Đừng có điên. Của cậu là cái đầu này nó to hơn này. Thế cậu mua à? Lâu rồi. Ô thế à? Mình cũng vừa mua thêm một cái này. Cái con này to hơn. Cái đầu to hơn. Rồi nói chuyện với mày trước anh bị like tiếng luôn rồi. Siêu cái gì? Mấy con ốc có 4 ốc mà tháo ra thì cũng mà lắp vào thì dư. Này mà không ngon thì thôi đấy. Sò luôn hả? Chuyện giò. Sò luôn. Ok. Nhặt vào, bỏ tùm lum. Thôi được rồi chị, em gắn vào nữa được rồi. Hay là cái đầu Rồi anh, đây cái đầu anh đo rồi, đầu đây. Đây bạn, cái đầu này thì đo có tín hiệu rất tốt, có 19 nè. Nhưng mà cắm vào modem đo tới 26 lần. Vậy phải hai cái đầu connect đó. Nguồn điện đâu mới thay, nguồn điện chứ. Nguồn mới thay luôn đấy. Ngon không? Đến đo lại xem nào. Chị này cũng có than mà. Nhà lắp camera mà. Than ngon lắm. Ngon không? Ừ. Bữa có sử dụng thử rồi. Xịn sò. Xịn sò lắm. Xịn sò. Lên, ui, cái này là 20 là đúng chắc rồi. 26 vẫn lên bình thường. Không, 26 nó cắm vào nó phải nhấp nháy. Nghe không? 1, 2, Xịn sò. cộng nhập vào